được đưa vào trồng ở công viên Văn Lang mấy năm trở lại đây để tô điểm cho thành phố Việt Trì. Những cây cao tầm ngang người, hoa từng chùm bung nở khiến cho công viên càng thêm vẻ rực rỡ, tươi vui. Nhắc đến hoa mẫu đơn, nhiều người thường nghĩ ngay đến loài cây với bông lớn, cánh xếp tầng, được coi là quốc hoa của Trung Quốc. Loài hoa ấy từng được Lý Bạch đưa vào thơ để ví von với nàng Dương Quý Phi kiều diễm. Người ta quan niệm hoa mẫu đơn là biểu tượng của sự giàu có, thịnh vượng. Trong cuộc sống gia đình, hoa biểu tượng cho cuộc sống hôn nhân viên mãn, hạnh phúc. Với những ý nghĩa tốt đẹp đó, mẫu đơn trở thành cây trồng được ưa thích, được trồng để làm cảnh quan công trình, đường phố, mang lại niềm tin và hy vọng về tài lộc, may mắn ở nơi nào hoa xuất hiện. Cũng mang tên mẫu đơn, nhưng loài hoa mẫu đơn ta không giống vậy. Cây có thân cành nhẵn và cao khoảng 0,6 đến 2 mét. Các phiến lá mọc đối và gần như không cuống, hoa nhỏ, dài, màu đỏ, mọc thành chùm ở đầu cành. Mẫu đơn ta là câu chuyện về tình mẫu tử. Xa xưa, ở một làng miền núi, có bà mẹ sinh được 10 người con trai. Khi làng bị giặc chiếm, 10 người con vào đội quân chống giặc. Bà mẹ ở nhà bị giặc bắt, tra tấn nhưng vẫn kiên cường, bất khuất, không khuyên con phản bội, đầu hàng. Cuối cùng, bà bị giặc hành hình. Dân làng xót thương đem về chôn cất. Một thời gian sau, tại nơi đây bỗng mọc lên một loài cây ra hoa đỏ rực, gọi là mẫu đơn. Ở Việt Nam, mẫu đơn ta còn có tên gọi là hoa trang. Không phải vẻ đẹp sắc nước hương trời, hoa trang đậm chất mộc mạc, thân thương. Không chỉ là câu chuyện về tình mẹ con cảm động, mẫu đơn ta còn gắn với biết bao nhiêu chuyện tình đã đi vào trong ca dao. Gió đưa gió đẩy bông trang, ai đưa ai đẩy duyên nàng tới đây. Tới đây thì phải ở đây, bao giờ bén rễ xanh cây hãy về. Mẫu đơn ta còn được ví như sự e lệ, thẹn thùng, yểu điệu của người con gái đẹp. Hoa vì thế mà đi vào trong thơ nhẹ nhàng và thanh khiết. Bông trang nở nụ cười giòn, buông chi e ấp giận hờn vu vơ. Em còn khép nép đợi chờ, tình trong bóng mát gieo thơ hiệp vần. Trong những ngày thu, được nhìn ngắm loài hoa nở rực ở một góc phố, ngẫm ngợi những chuyện xa xưa, những điều ấp ủ, những rung chạm đầu đời, bỗng thấy đằng sau mỗi một loài hoa đều có những câu chuyện, nếu không lưu tâm sẽ chẳng thể nào biết được mà cảm thông, thương mến.